Giáo dục là thứ vũ khí để có thể làm thay đổi thế giới. Cho nên trong loại nội dung thứ ba, tôi muốn hướng các bạn đến loại nội dung giáo dục. Nếu hôm nay bạn là người cô gái bán son, hãy dạy cách trang điểm. Sơ đồ kinh doanh này sẽ bao gồm những phần công việc sau đây. Bạn sẽ trải qua 4 hệ thống kinh doanh. Tôi gọi nó là hệ thống kinh doanh cho thị trường lạnh, thị trường ấm, thị trường nóng và fan cuồng. Lạnh, ấm, nóng và fan cuồng. Đây là 4 thị trường khác nhau với những chiến lược khác nhau rõ ràng. Những gì các bạn đã nghe của bác sĩ Ngọc, những gì các bạn đã nghe những người khác chia sẻ, tất cả sẽ nằm trong sơ đồ sau đây. Đầu tiên, chúng ta cần hiểu rằng tất cả mọi người ở trên thế giới này, hay tất cả những người đang sử dụng Facebook, hay tất cả những người Facebook ở Hà Nội, hay tất cả những người Facebook ở Hà Nội là nữ giới, hay tất cả những người đang sử dụng Facebook ở Hà Nội là nữ giới trong 25 đến 35 tuổi, hay những người phụ nữ ở Hà Nội, những người phụ nữ đang dùng Facebook ở Hà Nội 25 đến 35 tuổi vừa có con. Ta gọi những đặc điểm này gọi là những đặc điểm xã hội. Và nói chung, đây là phương pháp cổ điển đơn giản nhất để xác định thị trường mục tiêu. Sau khi đã xác định thị trường mục tiêu, họ tồn tại ở bên ngoài cuộc sống của chúng ta. Họ chưa hề biết chúng ta. Giống như bạn kia nói, tôi không có tên, unnamed, tôi không có tên. Giống như bạn kia nói, tôi không phải là một tác giả nổi tiếng. Giống như tôi đã bắt đầu vào nghề này và không ai biết tôi cả. Được gọi là thị trường lạnh. Thứ nhất, nó phải là thị trường nơi mà bạn nhắm đến, nhưng họ không biết bạn. Vậy thì họ không biết bạn, thì việc của bạn là phải làm cho họ biết bạn. Ở đây chúng ta lại quay trở về từ không sang biết. Đây là thị trường lạnh. Từ không biết sang biết. Tất cả những gì các bạn làm là tạo ra thật nhiều thứ để hấp dẫn họ đến với bạn, để họ biết bạn. Tôi lấy ví dụ công việc kinh doanh của bác sĩ Ngọc. Làm thế nào để họ biết? Tặng cho họ những chương trình khám bệnh và phát thuốc miễn phí. Ở đây thứ miễn phí là thứ quan trọng, nhưng miễn phí có giá trị cao là chiến lược mà Phạm Thành Long dạy cho các học viên của mình. Vậy làm thế nào để tạo ra được những giá trị cao? Thậm chí thuê bác sĩ ở nơi khác, mua những chương trình khám bệnh của nơi khác và cấp lại miễn phí cho những người khác. Mua thuốc của những người khác và cấp lại miễn phí cho những người khác. Điều điên rồ này sẽ làm cho những người khác nhớ đến bạn. Đầu tiên họ sẽ nói về bạn. Nếu trên mạng xã hội, cái này được gọi là viral. Nó bắt nguồn từ từ khóa là virus, lan truyền, sự lan truyền, giống như virus. Người này chạm vào người này thì virus lan truyền sang, chạm tiếp vào người khác thì virus lan truyền sang. Khi mọi người bắt đầu nói chuyện với nhau về một ông bác sĩ khám chữa bệnh miễn phí, tên tuổi của bạn sẽ lan xa do người này chạm vào người kia, họ tiếp tục lan. Đây là chiến lược viral. Trên online bạn cần phải làm gì? Bạn cũng phải làm tương tự như vậy. Điều khác biệt ở đây là bạn phải cung cấp một cái giá trị đủ lớn khiến người ta phải nhớ đến bạn, nói về bạn một cách điên cuồng. Ta gọi chiến lược này có tên gọi là viral trên online. Có 4 loại nội dung có thể giúp bạn trở nên viral. Bạn sẽ học thêm điều này trong Internet Power System nếu có điều kiện. Bạn sẽ làm gì để tạo ra những nội dung viral? Có 4 con đường. Đầu tiên, một dễ nhất là tạo ra những thứ buồn cười, gây tranh cãi, mang tính giải trí. Buồn cười hoặc là tranh cãi hoặc là giải trí. Điều này sẽ giúp cho nhiều người biết đến bạn, nhưng chưa chắc họ đã mua hàng. Không có vấn đề gì cả. Vậy thì buồn cười là gì? Là bạn có cái điều gì đó buồn cười, vui, hài hước thì chia sẻ cho họ. Điều gì ở đây là tranh cãi? Bạn đưa ra một cái nội dung gì đó. Nó giống như anh Ngọc nói, ăn cái này thì khỏe, ăn cái kia thì giảm cân. Ăn cơm thì chống được ung thư đại loại, ý như vậy. Ăn khoai lang thì nó có thể giảm cân. Và tất cả mọi thứ trên cuộc đời này, tôi thì chả cần ăn gì cũng giảm cân. Thế thì tự nhiên tranh cãi và đưa ra những nội dung tranh cãi kiểu như thế này. Tôi có một content mà bạn thấy tranh cãi, đó là nếu bạn là phụ nữ thì phải tìm đến một người đàn ông giúp anh ta thành công, thì đấy mới là người phụ nữ đích thực. Thế là ở dưới anh em
Tuyệt vời, hay quá, giá mình tìm thấy người phụ nữ như vậy. Còn chị em thì nói rằng là phí đời, bố mày thế bố tìm được thành công cho nó nhanh. Thế là cứ ngồi cãi nhau ở dưới loại nội dung này, cứ chạm vào nhau. Khi có một người comment thì trên Facebook của anh ta hiện ra comment, bạn bè của anh ta cũng sẽ nhìn thấy, anh ta thấy cái người này vào, anh ta lại tiếp tục comment, và cứ như vậy tranh cãi, và tên của chúng ta được lan tỏa. Chiến lược này tên gọi là gây tranh cãi. Nhưng mà nó gây tranh cãi như vậy thì nó không chạm tới được những cái khách hàng tiềm năng thực sự của chúng ta, nhưng mà nó tạo ra nhiều view, và trong số nhiều view đó nó vẫn có thể có những người sẽ quan tâm chúng ta. Loại content thứ hai, nhóm content thứ hai khó làm hơn rất là nhiều và phụ thuộc vào trình độ và trí tuệ của chúng ta. Loại content có tên gọi là truyền cảm hứng. Truyền cảm hứng là gì? Truyền cảm hứng là nói cho họ biết, đây là nguyên tắc quan trọng và chúng ta sẽ học điều này trong suốt tất cả những chương trình của Phạm Thành Long. Truyền cảm hứng là tạo ra một loại nội dung thúc đẩy họ làm cái điều mà chúng ta thấy có lợi cho họ. Nó khác với cả thao túng tâm lý là bắt họ làm một cái điều gì đó vì mình. Còn truyền cảm hứng là giúp họ làm cái việc vì họ, định nghĩa cho họ, hướng dẫn họ, giúp đỡ họ, truyền cảm hứng để có lợi cho họ, không phải lợi cho mình. Loại nội dung thứ ba là nội dung về giáo dục. Trong các loại nội dung giáo dục, nó thường bắt đầu với từ khóa là làm thế nào để. Làm thế nào để. Đây là loại nội dung bạn dễ dàng phủ thị trường với vai trò là chuyên gia. Loại nội dung giáo dục là nội dung tôi khuyến khích anh chị em mình phát triển nhất. Đây là loại nội dung làm thay đổi thế giới. Bởi vì Nelson Mandela, lần thứ hai tôi mention ông ấy nói thế này này: giáo dục là thứ vũ khí để có thể làm thay đổi thế giới. Cho nên trong loại nội dung thứ ba, tôi muốn hướng các bạn đến loại nội dung giáo dục. Tôi lấy một vài ví dụ để các bạn có thể hình dung hơn về quá trình này. Nếu hôm nay bạn là người cô gái bán son, hãy dạy cách trang điểm. Nếu hôm nay bạn muốn bán quần áo, hãy dạy họ cách phối đồ, dạy họ cách tạo dáng để chụp ảnh. Nếu hôm nay bạn bán thực phẩm chức năng bao gồm cả sâm, cả rượu sâm, rượu ngâm tắc kè, rượu ngâm con thú, hãy dạy họ cách sống khỏe, dạy họ cách uống rượu có trách nhiệm. Nếu hôm nay bạn là ông thầy bán cầy hương, hãy dạy họ cách nuôi cầy hương, cách chữa bệnh cầy hương. Bây giờ bạn lên trên internet mà tìm bệnh tôm và cách chữa bệnh tôm thì 100% là học viên IPS. 100% những video dạy cho bà con nông dân về cách nuôi tôm, cách phòng bệnh tôm, cách chữa bệnh tôm, bệnh phân trắng, bệnh rụng đuôi, bệnh đốm đen, 100% là học viên IPS Phạm Thành Long. Lên mạng search, nói về các loại nám, mụn, 100% là học viên IPS. Đây là loại nội dung mang tính giáo dục cao. Tôi muốn các bạn làm nội dung này để cùng tôi làm thay đổi thế giới. Làm thế nào để các bạn có thể nhìn thấy tất tần tật, làm thế nào để. Bác chị có nhìn thấy không ạ? Kênh đầu tiên bác sĩ Ngọc, kênh thứ hai bác sĩ Nguyên ở đây, kênh thứ ba bác Linh không biết, kênh thứ tư bác sĩ Ngọc, thứ năm bác sĩ Hiếu, thứ sáu bác sĩ Hiếu, thứ bảy bác sĩ Hiếu. Hết luôn cả top đầu toàn học viên IPS. Cách để làm cái này, cách để làm cái kia. Nội dung giáo dục là loại nội dung không dễ làm, nhưng nó sống mãi với thời gian. Cách để đúng cách, cách uống nước đúng cách, cách trị mụn đúng cách, cách nấu cơm đúng cách. Nếu ở đây bạn muốn bán cái lò nướng cá, hãy dạy họ cách nướng cá, hãy dạy họ cách nướng gà, hãy dạy họ cách rang lạc bằng nồi chiên không dầu. Loại nội dung thứ tư, đây là loại nội dung thúc đẩy hành động. Thúc đẩy hành động. Nói chung để họ làm một cái việc gì đó. Nói chung là bảo họ làm một cái việc gì đó. Đây là 4 loại nội dung mà bạn cần tạo ra. Đối với thị trường lạnh, tập trung vào vấn đề sau đây. Đó là gọi tên, chỉ đích danh các vấn đề thường gặp của thị trường tiềm năng. Ngoài 4 loại nội dung thì hãy chỉ ra các vấn đề. Bạn sẽ thấy những từ khóa như đau, khủng hoảng, phá sản, không bán được hàng, tồn kho, lỗ vốn. Đó là những vấn đề mà người kinh doanh đang gặp phải
đội nhóm tan vỡ, khách hàng không mua hàng, tỷ lệ hoàn đơn cao. Đó là những vấn đề của những người kinh doanh online. Và đấy chính là cách mà chúng ta bắt đầu tiếp cận với thị trường. Chúc mừng bạn đã xem hết video cùng với Phạm Thành Long. Để không bỏ lỡ những video tiếp theo, hãy bấm vào nút đăng ký hình tròn ở giữa màn hình, hoặc có thể xem những video tiếp theo ở bên tay trái hoặc bên tay phải. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.